vượt qua sân hận để tâm thanh tịnh. Trong cuộc sống, mỗi chúng ta ít nhiều đều từng trải qua những cơn giận dữ, những cảm giác bất bình và sân hận. Nhưng có bao giờ ta tự hỏi, cơn sân hận ấy mang lại cho ta điều gì? Nó giúp ta hạnh phúc hay khiến ta khổ đau? Sân hận giống như một lưỡi dao hai lưỡi, làm tổn thương cả ta lẫn người khác. Chỉ khi biết buông bỏ, ta mới thật sự chạm tới an lạc. Hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu về cách vượt qua sân hận để giữ tâm thanh tịnh, để cuộc sống nhẹ nhàng và ý nghĩa hơn. Sân hận là một cảm xúc mạnh mẽ, xuất phát từ sự bất mãn, tổn thương và mong muốn đáp lại những gì mình cho là bất công. Nhưng thực chất, sân hận không chỉ làm hại người khác mà còn làm tổn thương chính ta. Hãy tưởng tượng bạn đang cầm một con dao hai lưỡi, sắc bén. Bạn nghĩ rằng mình có thể dùng nó để làm hại người khác, nhưng trên thực tế, chính bàn tay bạn cũng đang bị tổn thương. Sân hận cũng vậy, nó là một con dao hai lưỡi. Khi bạn dùng nó để làm tổn thương ai, thì chính bạn cũng đang tự làm đau chính mình. Khi giận dữ, tim ta đập nhanh, hơi thở gấp gáp, máu dồn lên não, cơ thể căng thẳng. Những cảm xúc tiêu cực này không chỉ ảnh hưởng đến tâm trí mà còn tác động đến sức khỏe, gây ra bệnh cao huyết áp, suy giảm miễn dịch, mất ngủ, đau dạ dày. Khi ta sân hận, ta dễ dàng nói ra những lời cay đắng, hành động thiếu suy nghĩ. Những điều này không chỉ làm tổn thương người khác mà còn gieo nghiệp xấu cho chính mình. Trong giáo lý nhà Phật, sân hận là một trong ba độc: tham, sân, si, khiến chúng ta trầm luân trong luân hồi, không thể thoát khỏi khổ đau. Lửa sân đốt cháy tâm can, lời cay tiếng đắng ngập tràn khổ đau. Buông đi hờn oán ngày sau, lòng ta thanh tịnh phước dài lâu theo. Một tâm hồn ôm đầy oán hận thì không thể nào cảm nhận được sự bình an và hạnh phúc. Người ôm sân hận như người mang đá nặng trên lưng, đi đến đâu cũng mệt mỏi, chán chường. Buông bỏ được sân hận, ta mới có thể bước vào con đường giải thoát và giác ngộ. Sân hận không khác gì một ngọn lửa thiêu đốt tâm can. Khi ta nổi giận, hơi nóng của nó không chỉ đốt cháy người khác mà chính ta cũng bị tổn thương. Có câu, giận người người chẳng hay đâu, tâm ta nóng nảy khổ sầu một bên. Nhà Phật dạy rằng sân hận là một trong ba độc. Vì vậy, khi bị ai đó xúc phạm, ta thường phản ứng bằng cách tức giận, oán trách, thậm chí tìm cách trả đũa. Nhưng thực tế, sự trả đũa đó có làm ta vui không, hay chỉ khiến ta thêm nặng lòng? Có một câu chuyện kể rằng, một người đến gặp Đức Phật và mắng nhiếc Ngài bằng những lời lẽ cay độc, nhưng Đức Phật vẫn im lặng, không phản ứng. Khi người ấy hỏi tại sao Ngài không giận, Đức Phật ôn tồn nói, nếu có ai mang đến cho ông một món quà nhưng ông không nhận, thì món quà đó thuộc về ai? Người kia đáp, thuộc về người mang nó đến. Đức Phật cười hiền hòa, cũng vậy, ta không nhận những lời cay độc của ông, vậy chúng không thuộc về ta. Sân hận khởi sinh từ đâu? Nó bắt nguồn từ tâm ta, từ sự chấp ngã, từ kỳ vọng không được đáp ứng, từ những tổn thương chưa lành. Khi ta hiểu rõ nguồn gốc của sân hận, ta sẽ thấy nó chẳng khác gì một đám mây thoáng qua, không có thực tế cố định. Giận làm chi chuyện thế gian, mây bay gió thoảng, hợp tan cõi đời. Tâm bình thế sự thảnh thơi, sân si buông xuống, rạng ngời bình yên. Những gì xảy ra trong cuộc đời đều là nhân duyên, có vay có trả. Nếu ta ôm sân hận, chẳng khác gì ôm hòn than nóng với ý định ném vào người khác, nhưng chính ta mới là người bị bỏng trước. Khi nhận thấy cơn giận đang dâng trào, hãy dừng lại một chút, hít sâu, thở chậm, quán chiếu xem cơn giận này từ đâu đến, có đáng để ôm giữ không? Hãy nghĩ về người khiến ta giận, đặt mình vào hoàn cảnh của họ. Có thể họ cũng đang khổ đau, cũng đang chịu tổn thương. Hãy đối xử với họ bằng lòng từ bi thay vì sân hận.
Một cách khác để buông bỏ sân hận là hành thiền niệm Phật. Khi niệm danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật, tâm ta trở nên an tịnh, những cảm xúc tiêu cực cũng theo đó mà lắng xuống. Phật dạy rằng một khi tâm đã thanh tịnh thì sân hận không còn chỗ trú ngụ. Khi ta tha thứ, không phải vì người kia xứng đáng được tha thứ, mà vì chính ta xứng đáng được bình yên. Mọi sự trên đời đều vô thường, bao gồm cả những điều khiến ta tức giận. Những gì hôm nay làm ta sân hận, ngày mai có thể chẳng còn quan trọng nữa. Khi quán chiếu về vô thường, ta sẽ thấy sân hận chỉ là một cảm xúc thoáng qua, không đáng để giữ mãi trong lòng. Giữ sân làm khổ thân ta, buông đi nhẹ bước đường xa thanh nhàn. Thay vì để sân hận đốt cháy tâm can, hãy chuyển hóa nó thành động lực để làm điều tốt đẹp. Khi ai đó đang làm ta tổn thương, thay vì oán trách, hãy dùng nó làm bài học để hoàn thiện bản thân. Dùng yêu thương xóa hận thù, tâm an vạn sự, khổ đau chẳng còn. Không còn sân hận, lòng ta sẽ nhẹ nhàng như mây bay, không bị những cảm xúc tiêu cực trói buộc. Khi tâm an, ta dễ dàng cảm nhận được niềm vui từ những điều nhỏ bé trong cuộc sống. Những người không ôm giữ sân hận thường có sức khỏe tốt, ít bệnh, ít căng thẳng. Các nghiên cứu khoa học cũng chỉ ra rằng những người hay tức giận dễ mắc bệnh tim mạch, cao huyết áp, trầm cảm. Buông bỏ sân hận chính là một liều thuốc cho cả thân và tâm. Khi ta không còn sân hận, ta biết cách cảm thông và yêu thương nhiều hơn. Gia đình hòa thuận, bạn bè thân thiết, xã hội hài hòa, tất cả đều bắt đầu từ việc ta biết buông bỏ oán giận. Buông bỏ sân hận không chỉ giúp ta an vui trong hiện tại, mà còn tạo ra nghiệp lành cho tương lai. Khi ta sống với lòng bao dung, tha thứ, ta sẽ nhận lại những điều tốt đẹp. Sân si một kiếp nổi trôi, buông đi hờn oán thảnh thơi tháng ngày. Lòng an trí sáng rạng thay, phước duyên vun đắp, cỏ cây cũng cười. Khi tâm không bị che mờ bởi sân hận, ta nhìn nhận mọi việc rõ ràng, sáng suốt. Thảnh thơi một kiếp nhân sinh, hận sân buông bỏ, tâm mình thảnh thơi. Sân hận như một lưỡi dao hai lưỡi, làm đau chính ta trước khi làm đau người khác. Giữ sân hận không khác gì giam mình trong ngục tù do chính mình tạo ra. Chỉ khi biết buông bỏ, ta mới có thể chạm tới hạnh phúc thật sự. Hãy tập buông xả, tập sống với tâm từ bi, để mỗi ngày trôi qua là một ngày an lạc. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Mong rằng bài pháp này có thể giúp bạn tìm được sự bình yên trong tâm hồn. Nếu thấy bài giảng hữu ích, hãy chia sẻ để nhiều người cùng được lợi lạc. Chúc bạn một ngày an vui. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh cực lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.